Chào mừng các bạn đến với kênh của Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những bí ẩn sinh sản kỳ lạ nhất trong thế giới động vật. Từ những ông bố mang thai, những bà mẹ tự sinh sản, đến những chiến lược sinh tồn không tưởng, mỗi loài đều có câu chuyện riêng. Bạn sẽ bất ngờ với những cách sinh sản độc đáo, có loài nuốt con vào miệng, có loài phải vượt qua hành trình sinh tử chỉ để duy trì nòi giống. Hãy chuẩn bị tinh thần cho một chuyến phiêu lưu từ đại dương sâu thẳm đến rừng rậm và sa mạc, nơi những màn kịch sinh sản ngoạn mục đang chờ đón. Nào, cùng Sang bắt đầu hành trình khám phá ngay bây giờ. Khi nói đến những con vật lạ lùng ở biển, cá ngựa luôn là một trong những cái tên làm chúng ta tò mò nhất. Nhìn bên ngoài, cá ngựa có vẻ yếu ớt, nhỏ bé, nhưng bên trong lại ẩn chứa một bí mật khiến cả thế giới động vật phải ngạc nhiên, đó là vai trò làm bộ rất đặc biệt của chúng. Trong thế giới cá ngựa, điều làm chúng đặc biệt chính là việc con đực mới là người mang nặng đẻ đầu. Đây là một điều hiếm thấy, gần như duy nhất trong thế giới động vật, nơi vai trò sinh sản được đảo ngược hoàn toàn so với những gì chúng ta thường thấy ở các loài khác. Mọi chuyện bắt đầu bằng một điều nhảy tình yêu rất lãng mạn. Cá ngựa đực và cách cùng nhau nhảy múa uyển chuyển, quằn đuôi vào nhau, nhẹ nhàng đổi màu để thể hiện sự hòa hợp. Chúng không chỉ nhảy múa mà còn điều chỉnh nhịp sinh học, chuẩn bị cho một quá trình sinh sản đặc biệt sắp diễn ra. Sau màn tỏ tình đó, cá ngựa cái sẽ chuyển hàng trăm quả trứng vào một cái túi ấp đặc biệt nằm ở bụng cá ngựa đực. Quá trình này diễn ra rất nhanh nhưng cần sự phối hợp hoàn hảo giữa hai con. Cái túi ấp này thực ra là một cấu trúc phức tạp, giống như một tử cung nhỏ. Bên trong túi có rất nhiều mạch máu và lớp mô mềm, giúp nuôi dưỡng trứng, cung cấp oxy và các chất dinh dưỡng cần thiết cho phôi phát triển. Từ lúc này, mọi trách nhiệm chăm sóc trùng đều thuộc về cá ngựa đực. Không chỉ thu tình trùng ngay trong túi, cá ngựa đực còn phải điều chỉnh độ mặn, giữ nhiệt độ và liên tục cung cấp oxy cho hàng trăm phôi thai nhỏ bé. Đây là một quá trình cần sự kiên nhẫn và tận tâm, không kém gì bất kỳ người mẹ nào trong tự nhiên. Trong suốt thời gian mang thai kéo dài từ 2 đến 4 tuần, cá ngựa đực phải tự mình tìm kiếm thức ăn, tránh kẻ thù và bảo vệ bản thân khỏi những nguy hiểm rình rập. Cái bụng căng phồng khiến nó di chuyển chậm chạp hơn, dễ trở thành mục tiêu của các loài săn mồi. Tuy nhiên, cá ngựa đực vẫn kiên trì thực hiện nhiệm vụ làm cha của mình. Khi đến lúc sinh nở, cá ngựa đực bắt đầu cô bóp bụng mạnh mẽ, từng đợt bẩn hàng trăm cá ngựa con ra ngoài đại dương. Xin tưởng này vừa hùng vĩ vừa đầy đau đớn, bởi mỗi lần sinh nở là một thử thách lớn đối với cơ thể nhỏ bé của cá ngựa đực. Ngay khi vừa chào đời, những chú cá ngựa con đã phải tự lập, bơi tàn ra khắp nơi để tránh bị ăn thịt. Tỷ lệ sống sót của cá ngựa con rất thấp, chỉ một số ít có thể lớn lên giữa muôn vàn hiểm nguy của đại dương rộng lớn. Sự hy sinh của cá ngựa đực không chỉ dừng lại ở việc mang thai và sinh nở. Trong suốt quá trình này, nó còn phải bảo vệ khu vực sinh sống, tránh xa những kẻ săn mới và đôi khi còn phải đối mặt với các đối thủ khác để đảm bảo an toàn cho đàn con. Trong khi đó, cá ngựa cái sau khi chuyển trứng sẽ có thời gian nghỉ ngơi, chuẩn bị cho lửa trứng tiếp theo. Nhờ việc con đực đảm nhận vai trò mang thai, cá ngựa cái có thể nhanh chóng hồi phục năng lượng, giúp tăng số lượng lửa sinh sản trong năm và tối đa hóa số lượng cá ngựa con ra đời. Đây là một cách sinh sản cực kỳ hiệu quả, giúp cá ngựa thích nghi với môi trường biển đầy thay đổi. Sự sáng tạo của tự nhiên đã tạo ra một mô hình phân chia vai trò giới tính linh hoạt, phá vỡ mọi khuôn mẫu thông thường mà chúng ta từng biết. Câu chuyện về cá ngựa đực là một bằng chứng sống động cho trách nhiệm, sự tận tâm và tình yêu thương của người cha trong thế giới động vật. Dù nhỏ bé, cá ngựa đực đã dám gánh vác một nhiệm vụ lớn lao, trở thành biểu tượng cho sự hy sinh thầm lặng nhưng vô cùng cao cả. Một ông bố chuẩn mực của đại dương, luôn sẵn sàng bảo vệ và nuôi dưỡng thế hệ tiếp theo, bất chấp mọi khó khăn thử thách. Hình ảnh cá ngựa đực mang thai đã truyền cảm hứng cho nhiều nghiên cứu khoa học về vai trò giới tính và sự tiến hóa của các loài động vật. Và đó mới chỉ là một trong vô số câu chuyện kỳ lạ về những ông bố trong thế giới động vật. Tiếp theo, hãy cùng khám phá một người cha khác với cách bảo vệ con vô cùng đặc biệt và không giống ai. Trong thế giới động vật, tình cha có thể xuất hiện dưới những hình thức vô cùng độc đáo và cảm động. Nếu cá ngựa đực nổi tiếng với việc dùng túi bụng để ấp con, trở thành biểu tượng của sự chăm sóc đặc biệt trong đại dương, thì ở một nơi xa xôi khác trên đất liền, lại có một loài động vật thực hiện vai trò làm cha theo cách không ai ngờ tới. Đó chính là ếch Darwin, loài ếch nhỏ bé sống ở Nam Mỹ, nổi tiếng với phương pháp ấp con vô cùng độc đáo. Ấp con trong miệng không chỉ là một hành động lạ lùng, đây còn là minh chứng cho sự hy sinh và sáng tạo của tự nhiên. Trong những khu rừng rậm rạp và ẩm ướt của Nam Mỹ, ếch cái sẽ để trứng trên những chiếc lá ấm, nơi có độ ấm cao giúp trứng không bị khô. Mỗi quả trứng nhỏ xíu đều chứa đựng hy vọng về một thế hệ mới. Sau khi trứng được đẻ, ếch đực sẽ đảm nhận vai trò canh gác, bảo vệ trứng khỏi những kẻ săn mồi như kiến, côn trùng hay các loài động vật khác. Sự kiên nhẫn và cảnh giác của ếch đực là yếu tố sống còn cho sự phát triển của trứng. Khi nhận thấy trứng sắp nổ, ếch đực sẽ thực hiện một hành động đặc biệt, nuốt toàn bộ trứng vào túi thanh âm dưới cằm. Túi thanh âm này vốn là nơi để kêu gọi bạn tình,
nhưng giờ đây lại trở thành vườn ươm di động cho những đứa con bé nhỏ. Trong suốt quá trình này, nòng nọc phát triển an toàn trong miệng bồ, tránh xa mọi nguy hiểm từ môi trường bên ngoài như kẻ săn mồi, thời tiết khắc nghiệt hay sự khô hạn bất ngờ của rừng. Để bảo vệ con, ếch Darwin được gần như không ăn uống gì trong suốt 6 tuần liền. Sự hy sinh này khiến cơ thể chúng gầy đi rõ rệt, nhưng đổi lại, những chú nòng nọc được an toàn phát triển trong môi trường lý tưởng. Trong miệng bồ, nòng nọc hấp thu dinh dưỡng từ chính lòng đổ của chúng, đồng thời còn nhận được dịch đặc biệt do bò tiết ra, giúp chúng phát triển khỏe mạnh và chống lại vi khuẩn, năm mốc. Sự kết hợp giữa nguồn dinh dưỡng tự nhiên và sự bảo vệ tuyệt đối từ bò đã tạo nên một môi trường phát triển hoàn hảo cho nòng nọc, điều mà ít loài động vật nào có thể làm được. Khi nòng nọc đã phát triển thành ếch con, bố sẽ nhẹ nhàng ô chúng ra ngoài, thả từng chú ếch non xuống những nơi an toàn gần nguồn nước, giúp chúng bắt đầu cuộc sống mới. Nhờ chiến lược sinh sản đặc biệt này, ếch Darwin đã thích nghi hoàn hảo với môi trường sống trên cạn, nơi những vũng nước an toàn ngày càng trở nên hiếm hoi do biến đổi khí hậu và tác động của con người. Tuy nhiên, đáng tiếc thay, loài ếch này đang phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng nghiêm trọng do mất môi trường sống, nạn phá rừng và sự lây lan của các dịch bệnh nguy hiểm như Nam Chytrid. Câu chuyện của ếch Darwin không chỉ là minh chứng cho sự hy sinh và tận tụy của người cha trong tự nhiên, mà còn là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc bảo vệ đa dạng sinh học và môi trường sống cho các loài động vật quý hiếm trên trái đất. Tạm biệt những ông bố tận tụy của thế giới động vật, chúng ta cùng bước vào một xã hội hoàn toàn khác biệt. Xã hội của loài ống mật, nơi quyền lực tối thượng nằm trong tay một cá thể cái duy nhất, ống chúa. Đây là một vương quốc thực sự, nơi mọi hoạt động, mọi sinh linh đều xoay quanh sự tồn tại và sức mạnh của nữ hoàng ong. Một tổ ong có thể chứa tới 60.000 cá thể, tạo thành một cộng đồng đông đúc và phức tạp. Điều đặc biệt là, phần lớn những con ong này đều là con của một ông chúa duy nhất. Tất cả đều phục vụ cho sự phát triển và duy trì của tổ ong, dưới sự lãnh đạo tuyệt đối của nữ hoàng. Ông chúa là trung tâm của Cato, có thể để tới 2.000 trứng mỗi ngày, một con số đáng kinh ngạc. Nhưng để có được vị trí này, ông chúa phải trải qua một hành trình sinh sản đầy kịch tính, cạnh tranh và không kém phần tàn khốc. Khi một ông chúa mới nở ra, nó không chỉ đơn giản là lên ngôi. Đầu tiên, nó phải tiêu diệt tất cả các đối thủ tiềm năng. Những ông chúa khác cũng vừa mới chui ra khỏi kén. Cuộc chiến này diễn ra ác liệt, chỉ một cá thể sống sót để trở thành nữ hoàng duy nhất của tổ ong. Sau khi chiến thắng, ông chúa trẻ sẽ thực hiện chuyến bay giao phối đầu tiên và cũng là duy nhất trong đời mình. Đây là một hành trình đặc biệt, khi nó bay lên bầu trời, thu hút hàng trăm ống đực từ nhiều tổ ong khác nhau, tất cả đều bị hấp dẫn bởi mùi pheromone đặc trưng của ông chúa. Ong đực sinh ra chỉ với một mục đích duy nhất, giao phối với ông chúa. Khi giao phối thành công, ong đực sẽ chết ngay lập tức bởi bộ phận sinh dục của chúng bị kẹt lại trong cơ thể ông chúa, để lại dấu ấn cuối cùng cho thế hệ tiếp theo. Đó là một sự hy sinh tuyệt đối cho sự duy trì nòi giống. Trong chuyến bay này, ông chúa có thể giao phối với từ 10 đến 20 ống đực, thậm chí nhiều hơn. Tinh trùng của các ống đực được tích trữ trong cơ thể ông chúa, đủ để nó sử dụng suốt quãng đời còn lại, có thể kéo dài từ 3 đến 5 năm. Sau khi trở về tơ, ông chúa bắt đầu thực hiện vai trò quan trọng nhất, để trứng. Mỗi quả trứng được kiểm soát tỉ mỉ. Ông chúa quyết định trứng nào sẽ được thu tình để trở thành ống thỏ hoặc ông chúa mới, và trứng nào không thu tình để trở thành ống đực. Trứng thu tình sẽ phát triển thành ống thỏ hoặc ông chúa, còn trứng không thu tình sẽ trở thành ống đực, một hiện tượng sinh sản đơn tính độc đáo của loài ống. Nhờ đó, ông chúa có thể kiểm soát hoàn toàn cấu trúc xã hội của tổ ong. Điều thú vị là, ông đực không có bồ, chỉ có mẹ và ông ngoại. Chúng là kết quả của trứng không thu tình, mang bộ gen duy nhất từ ông chúa. Một sự thật sinh học khiến nhiều người ngạc nhiên về thế giới loài ong. Toàn bộ hoạt động của tổ ong đều xoay quanh ông chúa, cỗ máy sinh sản trung tâm của vương quốc ong. Không chỉ là mẹ của hàng vạn cá thể, ông chúa còn là biểu tượng của sự sống, sự duy trì và phát triển không ngừng của cả cộng đồng ong mạt. Chính nhờ vai trò đặc biệt này, ông chúa trở thành nhân vật quyền lực nhất trong thế giới côn trùng, nơi mọi cuộc đời đều bắt đầu và kết thúc dưới sự ảnh hưởng của nữ hoàng. Hãy tưởng tượng một thế giới không cần giống đực. Đó là câu chuyện của thần lan Whiptail, New Mexico. Toàn bộ quần thể chỉ gồm các cá thể cái, sinh sản bằng hiện tượng parthenogenesis, từ nhân bản mà không cần thu tình. Mỗi con cái tạo ra những bản sao di truyền của chính mình, giúp quần thể tăng số lượng nhanh chóng. Dù không cần giao phối, các con cái vẫn thực hiện hành vi ra giao phối để kích thích hormone và tăng khả năng sinh sản. Đây là tàn dư tiến hóa từ tổ tiên sinh sản hữu tính. Tuy nhiên, sự thiếu đa dạng di truyền khiến quần thể dễ bị tuyệt diệt nếu gặp dịch bệnh. Thần lan Whiptail đã đánh đổi sự đa dạng để lấy lợi thế sinh sản nhanh trong môi trường khắc nghiệt. Câu chuyện này thách thức mối quan niệm về vai trò giới tính và sinh sản trong tự nhiên. Từ sa mạc, chúng ta đến với những con sông lớn để chứng kiến hành trình sinh sản bị tráng của cá hồi.
Cá hồi sinh ra ở suối nước ngọt, lớn lên ở biển, rồi quay về đúng nơi sinh ra để sinh sản. Chúng bơi ngược dòng hàng trăm, hàng ngàn cây số, không ăn uống, chỉ dùng năng lượng tích trữ. Trên đường, cá hồi đối mặt với thác nước, gấu, đại bàng và vô số hiểm nguy. Cơ thể cá hồi biến đổi còn được mọc hàm móc, lưng gù, màu sắc rực rỡ, dấu hiệu trưởng thành và cũng là sự phân hủy dẫn từ bên trong. Đến nơi, cá cái đào tổ để hàng ngàn chừng cá được thu tình, rồi cả hai kiệt sức và chết. Xác cá hồi trở thành nguồn dinh dưỡng cho hệ sinh thái sông ngòi, nuôi dưỡng thế hệ tiếp theo. Vòng đời cụ thể tiếp diễn, một bản anh hùng cả về sự hy sinh và bản năng cội nguồn. Cá mập không chỉ là kẻ săn mồi đáng sợ mà còn có chiến lược sinh sản đa dạng bậc nhất đại dương. Một số loài đẻ trứng, noãn sinh, chúng có vỏ dai bám vào đáy biển, phôi tư phát triển và nổ ra cá mập con tử lập. Nhiều loài khác áp dụng noãn thai sinh chung nổ trong bụng mẹ, phôi phát triển nhỏ lòng đỏ, mẹ bảo vệ con khỏi môi trường bên ngoài. Ở một số loài, phôi thai đầu tiên nổ ra sẽ ăn trứng chưa nổ, hoặc anh chị em yếu hơn, chọn lọc tự nhiên khắc nghiệt ngay từ trong bụng mẹ. Một số cá mập tiến hóa đến thai sinh phôi kết nối với nhau thai, nhận dinh dưỡng trực tiếp từ mẹ, sinh ra con lợn và khỏe mạnh. Dù theo cách nào, cá mập đều đầu tư nhiều vào số ít con non, tăng cơ hội sống sót. Sự đa dạng này giúp cá mập thích nghi với mọi môi trường biển, từ đáy sâu đến ven bờ. Đến với đồng cỏ Úc, chuột túi kangaroo mang đến câu chuyện sinh sản kỳ diệu. Sau thai kỳ chỉ 33 ngày, chuột túi mẹ sinh ra một bào thai nhỏ như hạt đậu, chưa phát triển hoàn thiện. Joey phải tự leo từ đường sinh dục lên túi mẹ, một hành trình sống còn dài 15 cm vào túi. Joey bám chặt núm vú, nhận sữa và phát triển an toàn trong 6 tháng. Chuột túi mẹ có thể sản xuất các loại sữa khác nhau cho từng con ở các giai đoạn phát triển khác nhau. Khi Joey lớn, nó bắt đầu ló đầu ra ngoài, tập nhảy, nhưng vẫn quay lại túi khi cần. Nếu môi trường khắc nghiệt, mẹ có thể tạm dừng phát triển phôi thai hoặc bỏ con để tự cứu mình. Chiến lược này giúp chuột túi thích nghi tuyệt vời với điều kiện khắc nghiệt của Úc. Chúng ta vừa khám phá những câu chuyện sinh sản kỳ lạ nhất, từ cá ngựa ếch Darwin, ông chúa thần lan toàn cái cá hồi cá mập đến chuột túi. Mỗi câu chuyện là minh chứng cho sự sáng tạo và đa dạng của tự nhiên. Dù là hy sinh, thích nghi hay sáng tạo, mục tiêu cuối cùng vẫn là duy trì thế hệ tương lai. Bạn ấn tượng nhất với loài nào? Hãy để lại bình luận và chia sẻ cảm nghĩ nhé. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá tiếp theo cùng Sang.